Will the sun will liberate the Jews out of compassion for the sake of this assembly and all living peace. Please turn the wonderful Dhyana to teach us how to leave suffering, attain bliss and burden death, and quickly realize non-birth. Xuống chính ta tơ sân trình, huệ chư pháp huệ chi chế chúng sanh, chính thoát妙法教导我们如何留生做事离苦得速恒无生。Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed. Namo Saranto Chuche Doye, Ela Hudi Samyao Samputo Xie. Namo Tarakha Taya Yara Arahade Tami Tambo Datoa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom that thus comes one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa,百千万劫难遭遇，佛经见闻得受持，愿解如来真实。Buddhas and Bodhisattvas, crystal Bodhisattva, Venerable Shenwan, Venerable nuns, or with no advisors, Amitabha, Jiva Bồ-Tát, Địa Tạng Bồ-Tát, thưa Tiên Hóa, thưa quý sư cô, thưa quý vị thiện tri thức, hay đi được. Continuing with our lecture, we are at the section where Sutra mentions ghosts and spirits. Kinh nhắc về quỷ với thật. Ghosts, or quỷ, meaning that sound means to return, meaning that these beings, they die. When they die, they return to the various state. It's very hard for them to get out of this state. Okay, they return to this state long time. Cái cảnh giới của quỷ ấy, là khi mà chết rồi họ trở lại là họ quỷ lại. Lâu vậy sao khó mà có cái giới quỷ. The ghosts are designed to create fear in you, or to impress you, to subdue you, okay, and awe, create awe in you. Mấy cái quỷ là nó chuyên môn đi làm là đi thị oai, đi hiếp người khác. It reminds me of
Do we need Chinese? Có cần chúng ta hay như chẳng Trung Quốc mà. Remind me of a particular student. Trước có một điều trò 2 years ago. I don't know you remember Karen Tires? No? Randy, you remember? Brian, you remember? Remember that 2 years ago we met at that park? Okay, where there's a lady, Caucasian lady carrying tires. She used to be a nurse. She has a shape. Very good. Remember? Tall. Okay. Cách đây 2 năm tôi dạy có cái dạy thiền, có cái người học trò kia trước là làm y tá, bị bệnh tay bị lắc, bị quỷ nhập uống thuốc. She has to take medication. She's on medication all her life, and she's possessed by a ghost. Bà uống thuốc cả đời rồi luôn. Bà từ cả nhà, the whole family has the same problem. Cả gia đình đều bị cái bệnh đó hết, uống thuốc. Xong quỷ nó nhập bà là lúc mà nhập một cái là tay luôn. Con bà cũng bị. And she passed it on to the next generation. So she with us, and within 3 months of practice, she reached second dhyana. Nội trong 3 tháng, là bà luyện, bà được tới cái gì. So I was very hopeful that she would stick with us so that we can help her, because not only her but the whole family as well. Tưởng là bà sẽ cố gắng, bà thấy kết quả, bà sẽ cố gắng bà tu để tìm cách để giúp bà. Tại mà giúp bà không giúp gia đình bà luôn. But she dropped out. Như bà không có đi theo lâu. What? Remember Josepha? Tôi nhớ cái người đệ tử trò tôi. Josepha used to be the class coordinator. So trước có cái người đệ tử tôi mà bây giờ tới hồi đó nó làm giúp Australia, giúp với lớp. So what she used to do is she used to invite these new students over to her place and kind of prep them on what to expect from our Chan class. Thì trước khi bà nó học trò tôi, đệ tử tôi, bà mời những người học trò mới tới nhà bà, xong ngồi giảng là cái lớp thiền là sao, rồi nên giúp đỡ những người sơ soạn người ta để tới tu luyện. So she invited Karen Tires over that day. Bữa đó bà mời cái bà da trắng, bà Karen này vào. And that day Flavia was there. Cái bà Flavia, bà cũng có ở đó. So the ghost that possessed Karen was instilling fear and awe. So it threw. I don't know if you remember. Josepha has that small dog. He uses power to throw the dog on the floor. The dogs were like this. And Josepha saw that goes like that. It's all red. Face dresses. Nó cái con quỷ nó thị oai, nó dùng cái phần nó quăng chó. Con đệ tử nó có con chó, nó quăng chó cho nhỏ, nó quăng chó quăng, xong nó hiện ra mặt nó chết. Nó sắp qua, sắp hành hung rồi nha. So it was about to turn his attention on Flavia, and Josepha said, "No." Hồi đó Josepha was about anyway, rồi nó đó là 2 năm và nó tới khoảng cái bằng cái bàn đàn thôi à. Nó chặn lại, bảo vệ cái gì thành con quỷ nó không đặt quá. So she said, "No, not in my house," and she used her power, believe it or not, to see. See, I haven't been teaching them anything at all. But she protected Flavia, and then
the ghosts behave. So these ghosts, they really like to bully you. Mấy người quỷ nó hay hành hung. So he saw me. So in class, he saw me. Nó tới lớp tôi, thấy mặt tôi, xông ra. He came on and then he was about to also try to bully me. For some reason, he came out and he immediately withdrew back. Nó mới lộ ra, nó rút lui lại này. Tính là thông minh. Thì you think, you know what I did? Không biết tôi làm gì không? See, he wanted to bully. So, nó muốn hành hung tôi, mà tôi nghĩ là tao làm gì bây giờ? Người ta muốn hành hung lại, sợ gì, đúng không? You just say how vậy, right? I did nothing. Okay? The message to you is just because they are misbehaving doesn't mean you should. Okay? Nhìn nó, I look at it as if nothing happened. Okay? Là mình nói là cái quan trọng là mình khi mình có sức, mình có võ rồi, không được người ta làm bậy đâu, mình có quyền làm bậy đâu. That's very important for you to understand that. Just because these ghosts misbehave, it does not entitle you to retaliate. Okay? That's what cultivation is about. Tại vì những quỷ nó tác quái, mình có quyền trừng trị nó, có quyền tác quái lại nó. Okay? Phải hiểu như vậy. Spirits, thần. They are basically ghosts are yin, quỷ là âm, thần là dương. If you are a ghost for a long time, because ghosts live for a long time, they live for a long time, and they practice long enough, and conditions ripen, their yin energy becomes yang. Họ tu thời gian như quỷ, nó tu thời gian lâu, tại nó sống lâu hơn mình nhiều. Xong nó tu thì nó luyện võ luôn, tụi nó thành công như dễ sợ. So the ghosts have a lot of spiritual powers, and over a long time, imagine yourself living for thousands and hundreds of thousands of years and practice chant. Cứ nghĩ tưởng tượng cái vị luyện thiền có 1.000, 100.000 năm nữa, 1.000.000 năm nữa, thấy công phu mình đây chừng nào không? See? Every week you come and practice chant for 2 hours on Saturday mornings for another 100,000 years. Imagine the kind of spiritual power you're gonna have. Cái gì tưởng tượng như vậy. Cứ sáng thứ bảy, cứ tới sáng thứ bảy luyện 2 tiếng đồng hồ thôi, luyện thiền 2 tiếng đồng hồ, sáng thứ bảy 100.000 năm nữa. Khi tưởng tượng đừng nổ gì chừng nào. Dễ sợ không? Think about it. And over time, these entities, the yin energy, turn yang and they become spirit. Trong thời gian tu lâu, thành công như vậy, từ từ gặp thầy, gặp hoàn cảnh, cũng như là thấy cái âm khí nó đổ thành dương, nó thành thông. So the pure chi of the sages, okay, tánh nhân chi khí. The spirits they tend to be the good guys. They have tremendous power, and they can move mountains, or the smaller ones can make transformations. Okay? Mấy quỷ nó có thể có sức, có thần thông tí thần thông. Thần thông họ có sức, họ có thể di núi, lấp biển, thần thông như vậy. Hoặc là ít thần thông hơn thì có thể biến hóa, biến dạng, bay, biến, tập ý. They can read the mind, they can see us, we can't see them, this kind of thing. Okay, so they are around. Họ có. Okay, whether you believe or not doesn't matter. They don't need you to believe for them to exist. Mình tin không tin không quan trọng. Tin họ không có, không tin họ không có. Okay, they both belong to the realm of
the ghost realm. Thì họ là trong cái quỹ đạo, trong cái thập đạo đó, thì họ là quỹ đạo, một trong cái giới. Okay, any question? How do you become a ghost, or can you change from a human being to ghost, or vice versa, or how? Yeah, it's reincarnation. Thì cái câu hỏi là làm sao mình thành quỷ được? You read the 10 Dharma realms and not beyond a single thought. Have you read that? We forgot to give you that assignment. Long time before Thì làm sao con người thành quỷ được không? Thì nó đại khái là mình luân hồi đó mà. You reincarnate the wheel. So for you to go into the ghost realm, khi mình lạc vào cái quỷ giới là tại vì mình tạo một cái nhân duyên để mình lạc vào nó. So that's because you create causes and conditions for you to be reincarnated there upon your death. Okay. For example, to be in the ghost realm, you agree, tham. If you are allowing yourself to be greedy for a lot of things, you creating causes for you to go to that realm in the future. Tại khi mình thành quỷ là tại mình tham ăn, tham tiền, tham bạc, tham danh. Cái tham thôi mình tạo cái nhân duyên sau mình lạc được. So and we'll cover that in the future as we get more when the conditions arise. Because when you die, that's when all these conditions are then magnified for you to be pushed in that direction. Tại cái lúc mà mình chết, cái lúc mà những cái nhân duyên, những ác nhân hoặc là những cái hảo nhân này, nó sẽ đưa đẩy vào cái đường mình sẽ luân hồi. Okay, so it's all these are the different seeds that will ripen at death time or at various times that will push you in that path. Là những cái nhân duyên là những lúc mà mình tạo ra thì trong tương lai, những lúc mình duyên chính mình tự động mình lọt vào những cái điều này. Okay? Other question? Thưa sư, Đức Phật dạy trong đạo Phật không có cái ngã. Nếu mà đã không có cái ngã rồi thì làm nó không có quỷ cái thân nữa, có linh hồn. Cái thứ hai nữa, Đức Phật dạy là tất cả mọi sự là do duyên khởi. Thì nếu mà mình có đời thì nữa qua sẽ có một kiếp khác thì tùy theo cái duyên của mình. Thì theo cái cách giải thích đó thì xin sư giải thích thêm được cho con hiểu chứ con thấy cái con nắm của mình. Yes, good question. The first question is that Buddhism says that there is no self. If there is no self, how can there be ghosts and spirits? And the other is that phần cái gì? Câu hỏi của mình không rõ. Sư có hỏi cái gì là Đức Phật dạy rằng mọi sự do duyên khởi. Everything arises from conditions. Thì sao nữa? Nếu mà đã có duyên khởi rồi thì sao mà có cái ngã, có cái linh hồn, có quỷ thân được? Then if everything arises from conditions, how can there be a self? How can there be a ghost? Or can there be a spirit? See, he doesn't understand it yet. Cái này là tại vì cái bác không có nghiên cứu về cái lý thuyết, cái Phật pháp hơi nhiều, thành ra bác hỏi lòi ra là bác không thiếu căn bản về, không có nghiên cứu gì rõ. Tôi nói gì không nói gì bác có đồn chạy được không? I just said that his question showed that he hasn't really done adequate research about Jñāna Buddhism. That's why his questions are not that well structured. Basically, if there is no self,
refers to the state of sages. I could explain to him a long path, but I cut it short. Okay. Tôi có thể trả lời dài dòng, tôi vắn tắt tại vì theo cái truyền thống mà thiền công mình nói một vài chữ là xong rồi, chứ còn nói nhiều quá mà lạc đường. So because in the tradition of the Chan tradition, we very succinct. We use as few words as possible. None if we can. Basically, when they talk about the lack of self, that refers to the state of sages. Khi mà không có ngã là Phật đang diễn tả về cái trạng thái của những người thánh nhân. Well, not quite. Ít nhất A-la-hán trở lên. What I refer to sages is not quite correct. Actually, a lack of self refers to the arhats and higher. The arhats and higher have no self. Whereas us below them, our self is so thick, it's so heavy, it's so overwhelming that's why we make mistakes and create causes and conditions to become ghosts and spirits. Tại vì những ông A-la-hán á, mấy ông Duyên Giác, mấy Bồ Tát là có trình độ ta cao, nó có trí tuệ rồi, ta không tạo những cái ác nhân để mà đọa. Còn mình phàm phu, mình ở dưới thấp. What I mean by below meaning 8th level samadhi and below. Đó là bát định trở xuống. They are considered ordinary people, common people in Mahayana. Bát định trở xuống gọi là phàm phu. For us ordinary people, common people, we still have a self. Mình vẫn còn cái ngã. Because of the existence of a self, we create karma. Vì có cái ngã thì mình tạo nghiệp, mình tạo những cái nhân duyên, mình lạc vào cái con đường quỷ, cái con đường thần. And therefore, because of the existence of the self, we create karma, and therefore we create the causes and conditions to fall into those realms. Cần trả lời câu thứ gì không? Trả lời thứ nhất nó chặt hết rồi đúng không? So I said, my answer to the first question take care of the second question as well. He said yes. Okay? Simplify, right? Vậy giải gì? Any other questions? Yes. Master, if you have blessings and you haven't used them up, then you wouldn't be a ghost. You could maybe not be a ghost because you have blessing. No. Hỏi là nếu có phước thì mình nếu còn blessing mình mới còn phước, mình nếu còn phước nhiều thì mình không có lọt vào quỷ. That's a good question. I like to know, right? What's the point? Làm sao mình thoát bây giờ? Cái câu hỏi này cả tại when you have blessings, depends on what kind of blessings you have. Cái phước nó tùy. If you create worldly blessings, okay, then you are not necessarily saved from getting into trouble. Whereas if you create transcendental blessings, then those are the kind of blessings that will help you get liberated and not fall. Tùy các loại phước, nếu mà phước thế gian thì thoát không được đâu. Mà nếu mà tạo nhiều phước xuất thế gian thì mình có thể thoát được. But that is not all inclusive. In some cases, you do create blessings that will give you protection. Tức là nhiều khi mình có những cái phước mà nó được bảo vệ. For example, in this particular Dharma door, Earth Store Sutra, Earth Store Dharma door, you are creating blessings for you not to fall into these realms. Chẳng như khi mình tu theo những pháp môn của Địa Tạng Bồ Tát này, thì mình tạo những cái nhân để mình thoát, mình không bị đọa vào những cái cảnh giới của quỷ với thần. Because remember, this is not the first time that you'll be creating these causes and conditions to fall.
Đấy vậy là đầu tiên mà mình tạo những cái nhân duyên để mình đoạn nhé. Tại mình đã tạo từ lâu rồi. Because we created them in the past already. They are as high as Mount Sutra. Những cái nhân mình tạo chồng chất với nhau, còn cao hơn tôi, núi tôi. Okay, so they're there, waiting for conditions to ripen for us to fall. Thành ra những nhân duyên mình tạo rồi, thành ra mình chỉ đợi cái nhân duyên nó tới một cái là mình đoạn. So what happens is that now you get smart, you learn this different dharma doors to prevent you from falling. So you're creating blessings, not to fall. Okay, so it depends on what kind of blessing you create. Alright? Nên đại cái là vấn đề là duyên nó tới cho mình phải rớt thôi, tại vì mình là nghiệp đi đâu ấy mà. Thành ra nếu mà tu theo, bây giờ mình càng ngày càng khô thì mình càng tu, mình tạo những cái phước để mình khỏi đoạn. Mình tu theo pháp môn địa tạng này, mình tạo nhân duyên để không bị đoạn. So you cultivate this dharma door, then you create the causes and conditions not to fall. Same thing. I've been teaching you about the medicine master dharma door. That also creates conditions for you not to fall as well. Okay? So it's being smart. It's there. I mean, the seeds are there already. The evil seeds are there already. Now we just don't allow them to ripen. Nói gọi là như dạy bà về phương pháp, cái pháp môn này nhiều sư bây giờ dạy thêm pháp môn địa tạng thì những pháp môn đó họ tạo nhân duyên, tạo những cái phước để mình khỏi duyên tới đây đâu rồi không cách nào thoát. Bây giờ mình khôn mình kiếm cách mình không cho những cái chuẩn tự thành thục, không cho những chuẩn tự chính. Okay. And then the next step for you is white. Cái bước sau là khi mình bây giờ thứ nhất là mình chặn không cho những chuẩn tự thứ chính nó thành thục. Sau khi mình có sức rồi, mình dùng cái sức mình đốt mấy cái chuẩn tự. So in the future, you open your wisdom and you burn up all these bad seeds. Okay, you can do that too. So now we're backtracking and doing repair, maintenance and repair. Okay, that's what we cultivate. I don't know about you. I try not to get into trouble, and then as soon as I have a little bit of free time, I try to burn them up. You know, the fewer, the less trouble we can get. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Yeah. Con có cái câu quỷ không hiểu một chữ thần đấy. Chữ thần với chữ thắng có khác nhau. Thường á, con nghe nói là thần thì có thiện thần ác thần, còn thắng thì độc thắng. Hai cái nó có khác nhau. The question is about spirits and sages. They're different. Cái là khác nhau. Hoàn toàn khác nhau. They're totally different. When they talk about spirits and sages, they're two different entities. Usually they're lumped together because in the context of spiritual powers and in terms of cultivation, they're lumped together because most cases the spirits are beneficial to us, they're helpful to us. Lớn là tại họ gom chung lại với nhau là tại vì thần thường họ giúp đỡ người tu hành, thần thánh giúp đỡ những người tu hành, họ dùng những cái thần thông giúp mình, thành ra họ giúp. Ví dụ, that's a good question. And for example, Sơn Vệ, you know this guy. Ví dụ có như cái ông này, cái ông Thánh Nghiêm, ai biết Thánh Nghiêm không? Who knows about Sơn Vệ? Taiwan. This guy here. He just passed away. Did he just pass away recently? Yeah. Recently, really? Recently, yeah. Wow, what a shame. Ông Thánh Nghiêm, ai biết không? Ai biết ông Thánh Nghiêm không? Ông này là một trong tứ đại tăng ở bên Đài Loan. He is one of the 4 biggest names of monks in Taiwan. He's wealthy, he's rich like crazy. He's very, very rich. Okay. Xing Yun of the Xilai Temple is the richest, right? He's the richest. He's one of the 4.
for most richest, most famous and most powerful monks in Taiwan. They have temples all over the world. Ông này là một trong tứ đại tăng của Đài Loan. Ông Kinh Vân ông giàu nhất. Ông này cũng là một trong một giàu nhất sở. Look at him, look at him. He how skinny, tên ốm như sợ. See? Compare this to Cindy. Cindy is fat. Okay? I'm very blunt. I'm going to tell you, call it like this. Okay? Why is that? Because this guy practices Chan. He's a Chan master. He makes his name using Chan. Okay? Xing is not. Ông này ông thiền sư. Ông làm nổi tiếng ông tự thiền sư. Còn Tinh Vân phải là thiền sư. Tinh Vân trước con chỉ cần công phu những điều Tinh Vân bây giờ tầm bậy. Thành ra hư rồi, thành ra mập lùn. This guy here is very interesting. He according to our Chan tradition, he likes to practice Chan. So, according to our tradition, he would go up to the mountain and live in the mountain to practice Chan. Lúc ông trẻ, ông Thánh Nghiêm này, ông lên núi, ông leo lên núi, ông tu theo truyền thống bên thiền tông. If traditionally you talk to Chinese masters, the Chan masters are the one, the serious one, are the one who would go up to the mountain and practice. The Vietnamese also have that kind of tradition as well. Okay, thì bên truyền thống thiền tông bên Tàu là mình tu thiền, dân mình tu thiền gốc là phải leo lên núi, sống ở núi mình thôi, mình tu thiền. Bác giảng làm gì không? Trời, muốn làm mà làm chứ không được kia. Để nó đói, lạnh đói. You go up there, you have to deal with the beasts. You have to deal with the hunger. You have to deal with the cold. You know, it's very rough. And this guy will go up there. You see, this is kudos to him. This is a very, very special guy. Okay? Thành cái ông này ông dám làm như vậy. And Việt người bên truyền thống ta thiền Việt Nam cũng vậy, là mấy người đi tăng ni mà nghĩ là mình có trình độ thiền là phải leo lên núi sống, leo lên núi tu. This guy here lived in the mountains for years. Ông Thánh Nghiêm này, he went in the mountain tham thiền. He practiced reciting Chan Chak. He practiced the Hoa Tổ, who's reciting the Buddha's name. Ông tham thiền này trên núi. Rồi, you know what he did to feed himself? Biết ông sống cách nào? Ông lên ông trồng khoai lang. He planted the sweet potatoes. So he would plant, and what he does is that he would collect, because there's no rice in the mountain, so he would cut the potato leaves every day, boil and eat them. That's what he does. Isn't that remarkable? Ông lên đó đâu có gạo đâu. Như mấy thầy mấy cô mà bên Việt Nam bây giờ tu trên núi là cứ mỗi tháng mỗi tuần có người tới gửi tới gạo rồi ăn trái cây là đầy đủ đi. Nói trên núi thì ra đầy gạo đầy đủ. Ông này không có gạo biết làm gì, cũng trồng khoai lang. Trong mỗi ngày khoai lang ra cắt khoai lang, lá khoai lang, luộc lá khoai lang này. That's it. That's how he survived. Isn't that remarkable? I don't know if you have eaten the sweet potato leaves only. No rice. You try that. You find out that you get hungry very, very fast. ăn khoai lang, lá khoai lang đó, mà không có gạo, ăn mau đói dễ sợ, ăn no. Dễ sợ ăn thùng chứ chắc là no. So if you only eat sweet potato leaves, if you eat this much every day, you won't get full. I can guarantee you that. Okay, and that's what he did for years on end. Isn't that remarkable? Hay lắm, làm mấy năm rồi làm phục cái đó. And now he's rich. Okay, look at how skinny he still is. He's remarkable. This is a remarkable guy. Ông này bây giờ ông có tài, nó giàu già này nọ, mà thấy ông
nhóc hả? Cái tâm tu dễ sợ. See, he understands this is about challenge. Okay? Guess what his level is? Biết trình độ là bao nhiêu không? Third, yeah. You can't be that high, you have too much money. Yes, you can't be that high, you have too much money. Depends. Chim cung, tiền không? Giàu, chim cung is very wealthy. Okay? And he's very special. So it depends. It's not always fixed, but you know, I can take it as a joke. It's not. Ông tình không là trình độ cao lắm mà giàu, thành ra không phải ai phải trình độ là không có được giữ tiền đâu. So I still have hope. No. So think about it. Ông này ông tu gắt gao nhiều người có tam thiền. Third dhyana. And he has spiritual powers. Ông này có thần thông nhiều đến sao? You know what happened? This is not from me because I don't know the story. This is from my masters. He told us. Cái đó là tại vì ông Tuyên Hóa kể lại cho tôi, có phải tôi biết ông này, tôi chưa bao gặp ông này. Có gặp một lần ở Đài Loan, thấy sang tại. Anyway, let me finish the story. My master said, ông Tuyên Hóa, ông thầy tôi, ông kể, ông nói là cái ông thánh viên này á, this the venerable Sân Nhẹ đó, when he went up to the mountain, ông lên núi tu đó, thì ông gặp ông thần. He ran into a good spirit, gặp ông thần tốt, thần thích ông này, nhập vào ông thánh viên, đeo ông thánh viên. So the good spirit possesses this guy here and gave him spiritual powers. So all his spiritual power supposedly came from the spirit. Cái ông thần này ông thích ông thánh viên, thành ông nhập vào ông thánh viên xong đem theo thánh viên cho thánh viên thành công. See, easy way to get spiritual powers. No need to call for it. Những người tu vậy đó, những người không dễ cho thần nhập vào. So the spirits have a large spiritual powers. And what happened is that he used his spiritual powers to impress a lot of people because the Chinese are very simple, like you too as well. Because you can talk, you know, I can gap, you have blue in the face unless I have something to show you. You're not going to believe, right? The easiest way to show off and to convince you is to show off your spiritual powers, right? And he would show off his spiritual powers. He thought it was his own, by the way. He didn't know that he was possessed. Thành ra ông này là ông đâu biết là ông bị thần nhập đâu. Ông dùng những thần thông đó, ông đi ra ông tẩm oai với đời. Thành ra Phật tử nó tin, nó cũng nhiều. That's why he became very rich because people believe in his spiritual stuff. Okay, and what happened? The only trouble with that, Jimmy, is that the spirits they have fun with you for a while, for like 10 years, 20 years, 30 years, and then you get bored. This guy, I've seen it all, and they desert you, and you lose it all. You lose all spiritual powers. Cái phiền phức gọi là những cái thần là tại vì tới cái thời gian mà thích giúp thời gian xong là chán, xong nó bỏ đi mình mất thành công. So what happened is reportedly, later in his later part of his life, this guy has no more spiritual powers. And sau này có đồn là nói ông này không còn thành công gì nữa. Because he used it to show off, now he doesn't show off anymore. Tại trước ông hay phô trương lắm, bây giờ ông phô trương là tụi nó biết ông phất thường hơn. Okay. So that's an example for you to see that the spirits usually help you in cultivation. Thành ra cho quý vị thấy là ví dụ cho thấy là cái thần này nó giúp mình tu. Thần thường họ có cái lòng tốt, nó giúp mình tu. Còn thánh họ giúp mình tu mình biết được. The difference between the spirits helping us in our cultivation is that when the spirits do it, they want you to know. Okay, they show off. When the sages help us, we don't know.
Những người thánh nhân khi giúp mình, tôi hoàn toàn không biết. That's why they call sages. They're not attached to helping you. Okay? How old was He's in his 80s, I think, 90s. He did a lot of good things for Buddhism. Just that not enough wisdom to help people with get liberated. Ông này có tạo nhiều cái nhân viên tốt cho đại thừa bên Đài Loan để cái khổ này chưa đủ cái huệ để mà giúp Phật tử giải thoát. Because ultimately we want the cause, we create the cause and conditions for you to be enlightened, to be liberated. Tại vì chung quy mình phải muốn giải thoát chứ đâu còn tu mấy pháp thế gian nào. So what's the point in learning and doing the worldly stuff? And his dharma is mostly the world. They have a Hoa Thổ school, a place in New York where you go there and do Hoa Thổ. Ông này ông có cái đạo tràng bên New York á, gọi là chuyên môn liền tham thiền. So what happened in the Hoa Thổ tradition, you go there and you practice, and then at the end of the session, you have an appointment with the master who then screens you, asks you something, and certifies you. That's what they do. Ông này ông có đạo tràng thì ông luyện tham thiền, truyền thống tham thiền là dữ nghe, tham thiền tới là vì nó gầy, ở đây nó cái tuần, xong rồi xong cái khóa rồi là gặp thiền sư sẽ phỏng vấn và chứng minh. How can a third dhyana certify anything? Or even recognize anything for that matter? Làm sao những người tham thiền mình thấy được mình dám chứng minh? This is my beef with Sơn Nhiệt. He shouldn't have done this thing. Tôi trách ông trách ông Khánh Nghiêm nữa để mà đi biệt người ta. You don't know it. You don't need to go impress people. You have enough money already. If I were him, I retire to the Bahamas. You don't need to go and impress people. You know, what's the point? Mình đi biệt người ta làm gì, mình đủ tiền mình đi số 3 mình sống, mình về hưu tội, về Việt Nam mua cái đảo Việt Nam mình về hưu tội, cái gì ta làm gì? You have enough money. Okay. Anyway, thần thánh. That's the answer to spirits and sages. So he's doing the spiritual thing, the spirit thing, but he didn't do the sage thing. Ông đó ông làm gì thần rồi chứ ông làm chuyện thánh. And therefore, it's a shame. Đáng tiếc. Okay. Any other questions? Also text, yes. Do sages work with spirits? So they can ask spirits to say help someone or do something. Sometimes. If conditions are right, they'll command spirits to do certain things, or ask them to do certain things. Nhiều khi mấy ông thánh gặp thần thì cũng phải dùng mấy ông thần để mà giúp đỡ hoặc là sai mấy ông thần làm việc. That's normal because why is that? Tại sao nhỉ? Because it allows the spirits to create transcendental blessing. Lý do mấy ông thánh là sai mấy ông thần là tại vì để giúp cái thần tạo những cái phước và sức thế gian. Really, they don't need the spiritual help. Thì ra mấy ông đâu cần giúp lắm. Kệ do đó cần giúp để nó tạo phước cho tụi nó. Okay. Saha world. Quái ta bà đây. Important for you to understand where you are. Biết rõ cái gì, cái thế giới quý vị ở là thế giới gì. Ta bà này á, ta bà có nghĩa là kham nhẫn, có nghĩa là
có thể nhẫn nhục được cái tam lực và nhẫn nhục được cái phiền não, cái ác. It means that Saha world, Shakyamuni Buddha called this Saha world because he said, in this world here, the living beings are subject to a lot of poisons, the three poisons in particular, greed, anger, stupidity, and they are subject to endure a lot of afflictions and evil. They have to encounter that every day, and they can endure. Khi gặp những cái ngược cảnh như vậy, nghịch cảnh như vậy mà cái chúng sanh cái độ này hay là họ có thể nhẫn nhục được, nhẫn được cái đó. They can all endure it. When you listen to the news, you see how, for example, Ethiopians will go a famine and then, the natural disasters strike a certain part of the world, and then people pick it up and then rebuild again. That's the manifestation of our nature. Nhưng qua tin tức mình thấy cái chỗ kia bị động đất, bị bão này nọ, xong bị tàn phá, xong rồi họ xây lại. Cái đó là cái bản tính của chúng sanh. Cái vùng này mình có thể mình chịu được. We can endure all kinds of difficulties. That's how resilient we are. Okay? This Saha world is our nature. Okay? And also called extreme suffering because really suffering can reach extreme level. Cũng có thể cũng gọi là cực khổ là tại vì cái khổ như thế nó cực dễ sợ. I don't know about you, I've seen a lot of extreme suffering myself personally. Okay. To you, it's probably like daily beat, but for me personally, it's extreme suffering. Tôi nói là tôi bạn nhân tôi thấy có nhiều cái cực khổ như sợ. Đối với cái gì chắc là không thấy khổ, tôi thấy cực, tại vì cái cực khổ là tùy cá nhân mỗi người. It depends on the individual. Why is it important to know about the extreme suffering? Tại sao mình hiểu cái cực khổ này? Tại vì cái lý do vì vậy với mình mới có được cái khoái Tây Lai cực lạc, Tây phương cực lạc. This is why the Western Bliss Pure Land was created, so that the living beings who are fed up with the suffering in this world, then they say, oh, this is too much suffering, this is no fun. Let me go somewhere else where there's real fun. I have no more suffering. Okay? Vì vậy mình có những cái tạo những cái thế gian tây phương cực lạc để mình chúng sanh ở đây thấy cực khổ, thấy đâu có sướng, chán chịu cứ bỏ đi. That's the nature of the relationship between the Saha world and the Western Bliss Pure Land. They're mutually interconnected. Bởi vì cái quả Ta Bà, cái quả Tây phương cực lạc nó có liên hệ mật thiết với nhau. Cái này là bên cực quá, bên quá sướng. Thành mình thấy khi mình thấy được cái cực thì nó ở đây làm gì đi chơi nữa, đi chơi khác chơi sướng nữa. So once you awaken to the fact of the extreme suffering that you are exposed to, the environment, the medium is a lot of suffering, then when you awaken to that, you say there's a much better place called Western Bliss Pure Land. That's where I want to be. Okay, that's why they're interconnected. Okay. And other realms và các cấp độ phương hướng khác. So all these people would are coming from all different directions from the universe to listen to Shakyamuni Buddha's lecture. Thì những cái chúng sanh này từ những cái phương hướng khác, những cái quốc độ khác nghe Phật thuyết pháp rằng lúc nào tới đừng nghe Phật giảng pháp. Questions? Heaven. We will go into the section describing the heavens, meaning from desire realm heavens up to 8th Samadhi heavens. Đi vào cái phần mà mình bắt đầu giảng về cái thiên, cái cõi thiên, là cái dục giới thiên cho tới thi tưởng thiên. Okay?
Heaven means natural, meaning that you're born there, the gods in the heavenly realm, you are there to enjoy your blessing. Cái thiên nhiên là sao? Tại vì mình tới đó để mình hưởng, tự nhiên mình hưởng những cái phước của mình, phước báo của mình. So, in the heavenly realms, whatever you wish it comes naturally. You wish food of the exact amount to quell your hunger, to satisfy your desire for food arise. Chẳng hạn như ở trong cái cõi thiên mà mình muốn ăn thì cái thức ăn nó vừa đủ mình no thôi. Một thức ăn ngon nhất mình có thể có được nó tới này. You don't have to cook the food. Okay, you have to go buy it. When you need it, you think of it, it comes. That's your heavenly blessing, naturally occurring. Okay? Cái cảnh giới thiên là mình không cần nấu ăn, mình không cần rửa chén, mình không cần đi mua nữa. Tại vì phước mình lớn quá, một khi mình nghĩ tới cái đồ ăn mình muốn hưởng thụ cái đồ ăn nó hiện ra cho mình ăn. In that quote, Jimmy is thinking, never mind about dragons. I want to be a god now, right? See, it gets better. See how he's smart. He's getting smarter. No, can't be tricked. Can't be tricked. Ông bị dụ rồi. Thế này, tuần trước lần tiên tới thì dụ ông phẫu số tưởng đắc. Sau tuần sau là nói về rồng. Bây giờ nói cảnh thi. Bây giờ chắc nó ổn thích làm thi, làm trầm trời. Nó không bị dụ nữa đâu. Không thích. Okay. In particular, there's something called sweet dew. Okay. Cái nước cam lồ đó. Sweet dew is a wonderful thing. My dear, if you drink sweet dew, it extends your life. Và khi mình uống nước cam lồ là mình sống lâu hơn, và mình không bị bệnh. So what happens is that when you drink sweet dew, the heavenly sweet dew, it clears you of all your bodily sickness. Mình uống nước cam lồ là không bị là mình còn sống dài. Okay? That's why this is the heavenly blessing environment, cái cảnh giới tiên như vậy. Thì cái luận đó nói là có 4 loại, có loại trời tất cả. The Shastra, the great Shastra, mentioned about 4 kinds of heavens. The heaven, the first kind of heaven, the birth heaven, the pure heaven, and the pure birth heaven. Okay. Cái luận đó nói là có 4 loại là thiên, là sinh thiên, là tình thiên, và là tình sinh thiên. Okay. And we can go into more of these heavenly things up there, a little bit more detail. The first one, heaven, cái thiên refers to the human emperor. They look at themselves as God. Tại vì mấy ông thiên này cái gọi là cảnh giới của những cái người emperor, cái gì nhá, hoàng đế này kìa. She's waiting for that. Hoàng đế cứ coi họ như cái trời, ông trời mà, hoàng đế sống như trời. So that's the first one, okay. And the second one is birth heaven. Cái sinh thiên là above our human realms, the 28 levels of heavens existence you can be born into. Tại trên cái cảnh giới đời mình, con người mình ngay bây giờ, okay, mình có được tất cả 28 phần trời khác nhau để có thể sinh được. Got that? So it's called birth heaven. Pure heaven. Okay? Tình thiên, sages among humans. Meaning that when you become a sage and you live in the human realm, you also experiencing your blessings are just no less impressive than a heavenly blessing. But they're pure.
Mấy ông thánh mà sống với cõi với tụi mình đó thì họ có những cái phước báo của trời, những điều thành tựu hơn phước báo của trời. Okay, that's why they call pure heaven. Vì vậy nó gọi là tịnh thiên. The fourth one is pure birth heaven. Tịnh sinh thiên. You see, in the number 3, the sages, okay, they are living heavenly in human realm, but the sages who are born in the upper realm are in number 4. Họ sinh ở cái cõi dưới đất này nên mình đó, phàm phu thô mình đó là cái tịnh thiên. Còn khi họ sinh trên cái cõi trời cao lên đó, thì gọi là tịnh sinh thiên. Cái những người đó là gì? Những người trong cái cõi trời dục giới và cõi trời bên sắc giới. So these are the sages who are born in the heavens, in the desire realm or in the form realm. Okay, suppose you cultivate and you become an arhat this lifetime, and you die, you be born in the heavens. Okay. Tại vì khi mình tu cái quả A La Hán rồi, khi mình chết mình sanh được cái quả thiên, because you have that kind of blessing. See, that's now a sage amongst the heavens, Jimmy. So it's slightly better than the lost before. So you're right. I couldn't trick you this time. Yeah, but I got a question. Yeah. Why do you want to born in those heavens if we don't have the chance to cultivate other than the human? Well, they do. Yeah. Yeah. I get to that. That's a good question. Hỏi là nếu như mà xin cái quả đó mình không có cơ hội mà tu thì mình xin làm gì? They have the best of both worlds basically. Tại thì ra là họ vừa hưởng thụ được hai bên cùng. They can enjoy the heavenly blessings and cultivate. And if they forget, someone will come and remind them to cultivate. Isn't that fascinating? Tại vì những người thánh nhân đang sinh đến đó rồi thì họ có thể hưởng được cái phước tiền, và mà trường hợp mà họ quên tu, họ ham vui quá đấy. Tại vì because why is it possible? Because it is said that the goddesses are exquisite. I'm not bragging, okay? Tại sao vậy? Tại vì người ta nói cái quả tiên mấy cái thiên nữ đẹp dễ sợ. Oh, I mean, if you can think of the most sexy, the most beautiful women on earth, okay, you can imagine that person combination of those lips and his nose and those eyes and the body and everything. Okay, in the human realm, you get the best of whatever you can see in the human realm. It is nothing compared to God. That's how pretty they are. Tại mình tưởng tượng là chắc mấy bà thì vào đâu phải đâu. Cái tưởng tượng mình có những cái người đẹp nhất trên thế gian này. Cái một phần cái miệng đầy, mắt đầy, mũi, lỗ tai, tóc này, thân thể để lại nhân vẫn thì đẹp bằng thiên nữ, không bằng một góc. I once saw, để tôi nói cái gì này, tôi cũng hoảng because I'm a bad boy. And let me tell you my personal experience. I once wondered about a certain heaven, and I wondered. See, I was a monk then. See, that's why you said I'm kind of bad boy. Tôi nói tôi đã xuất gia rồi mà tôi cũng hoang lắm. Nên tôi mới thắc mắc, tôi nghĩ là cái quả đó nghe nói là quả là một cái đẹp nhất rồi. Tôi không biết cái ngôi đó là sao. So I had this false thought. You see, RJ said, yeah, I'm above that. Of course, back then I was not the same level as you are. Okay, so don't blame me for it. I'm just a bad boy. I have to tell you honestly. I'm laughing. Pretty sure I know this is God. Yeah, I swear. See it. Somebody saw like half the face of one of the goddesses one time. Is that what you said? I don't know. Yeah. And I remember. I said, I wonder. I thought about
lips are the most luscious lips on the human realm. So I said, what are they like in that particular heaven? Tôi thắc mắc là môi mình gì mà đẹp nhất trên thế cõi này ba, mình đã tưởng tượng ra được rồi. Mình muốn biết cái môi cái thiên nữ đó là sao? So they immediately manifested for me to see. That's how bad I am. Then he said, "Oh, master, you're destroying all my image of you." Yeah, I'm just like you, just struggling like hell. Tôi mới tưởng tượng, tôi nói ủa cái thiên nữ cái môi nó đẹp như nào, nó hiền lắm đấy. Biết sao? You know what happened? I felt like kissing it right away. That's how alluring it is. Thomas said, yeah. tôi thấy một cái này tôi muốn hôn mình, đẹp cái độ như vậy, nó hút hồn mình như vậy. Amazing. Therefore, heavenly blessings, Jimmy, is where you want to be. Okay? Any questions? Okay? Question? Yes. I just had a question going back to the notion of no self. Would it be possible to, or could you conceive of all beings, even beings in the ordinary realms, having no self, but just being deluded into thinking and acting as if they have a self, and that being the cause of their karma? It seems like if they really had a self, how could they ever get enlightened? By working hard. You work hard, you can get enlightened, just like everyone else. Everyone has a fair shot at it. You work hard, the harder you work, the closer you get to it. That's the difference between Mahayana and the other systems of faith. Mahayana is all hard work. Câu hỏi là tại sao nếu như mình làm sao mình phá được cái ngã, mình phá được cái ngã mà mình tu rất cao. Khác biệt giữa đại thừa với những cái tôn giáo khác, đó là tôi nói luôn là tiểu thừa. That includes Hinayana. Okay? That is, Mahayana is all hard work. And you work for it, you will get it. Tại vì nếu trong đại thừa nếu mình tu, mình sẽ đạt, chắc chắn sẽ đạt. It's guaranteed. You work hard for it, you're gonna get it. Tại mình tu càng nhiều thì mình càng tới gần hơn. All of you at different levels right now, okay? Because of your level of hard work. Trình độ mình khác nhau tại vì cái công trình tu mình cắt ra nó khác nhau. Okay? I asked you to cross your legs for 1 hour. No way. Right, RJ? Yeah, I like you, but not that much. Để tôi nói xếp bằng ngồi ngày tiếng hồ, nói cậu đó tu theo tôi là hai năm. Cứ thích thầy nói chuyện vui đó, nhưng nói với tôi không tu. Okay. So on the other hand, some people say I say sit for 2 hours. Có người khác tôi nói ngồi 2 tiếng xong rồi ngồi được 2 tiếng rồi. And then come back and you say I can sit for 2 hours now. How about 4 now? You know? Rồi bây giờ ngồi 4 tiếng. You see, for people like that, những cái cần thiết phải thích. Mấy người đã chắc chắn họ thành công. You see, it's so hard work. If you work hard, there's a methodology for you to break through yourself. Once you break through yourself, you become, you get rid of your ignorance. You will not create karmas anymore. You will not fall. I guess I just was wondering about phrasing or the notion if they really have a self. That seems to be this sort of essentialist phrasing, is if they have this essence, and if they do in fact have the essence of a self, how can they get rid of it? Because it's mental. That's the way I was trying to look at it. They don't have a self to begin with, they just have the conception of a self, and that's their problem.
The self is a mental construct. Your world, academia, is a mental construct. You create things with your mind, with your imagination, right? Your reasoning, your logic. That's why you cannot ever be able to break through the self, because you're binding yourself to the mental side. Mahayana brings you beyond that. This methodology to free you from the mental construct. Therefore, So break yourself. if you're saying that the self is just a mental construct, then ordinary people don't have a self; they just have this mental construct of having a self, right? It manifests itself as a self. So myself would just mean this mental construct. Yes, it's just the thing that we think, we believe, we believe whatever it is, your body, your clothes, your house, your car, your parents, all over the mental construct. The real to us. Tôi nói là cái thế giới của ông, thế giới của người phàm phu mình, là thế giới của tưởng tượng, của tinh thần, của cái trí mình tưởng tượng ra, mình tạo. Thành ra nếu mà trong theo đi học Phật pháp là đi vào trường học Phật pháp là vẫn trong cái phạm vi đó, cái phạm vi của cái trí tưởng tượng. Cái đại thừa là nó đi ra ngoài cái vòng ra rồi, nó thoát được cái trí tưởng tượng, có những cái phương pháp để mà phá những cái lỗi lầm của cái trí mình tạo ra, mình tự tạo, mình vượt những cái chướng ngại. Okay, so it's for example, you reach second dhyana. That means that when you are in second dhyana, you free from a lot of mental constructs in a lower realm. Okay, that's the methodology right now. That's the proof of the pudding right there. Because when you practice, you elevate yourself, liberate yourself from these layers and upon layers of confusion, of mental constructs. Nên tôi nói chẳng hạn như ông này ngồi trong vài tuần ông đạt được nhị thiền, là tại vì khi ông đạt, ông vào cái nhị thiền một cái, ông thoát ra được những cái tiêu tưởng lầm lạc của cái trí mà tạo mới thoát được, đạt được cả nhớ. Okay. Right now it's still unclear to you yet, but just like I a year ago I look at art and I say, hey, second, how come I don't feel a thing? Whoops. Như tôi nói là trẻ uống mới được đạt nhiều máy tôi, không được đạt những hay gì, vậy cái kỳ sau tôi cũng thấy khác gì hết, nhưng thấy khác sẽ thấy rồi. Okay. Anyway, he's still amazing for someone who doesn't practice at all, and yet he's still making progress. It's amazing. If I know how to do that, I ball to it and then retire. Ông hay ông giữ tu luyện, ông tới ngày chơi cứ chơi cái tiến bộ đều. Tôi biết cách như vậy, tôi cũng tu luôn. Và I know how to do it, just like the way he does, I start cultivating too. Save time, right? Okay. Any other question? Does it answer your question? Yeah, you see the time. It's a kind of tough to swallow the fact that the world as we know it is built upon falsehood. As if you stay there, you choose to hang on to it, you will not be able to escape confusion. The first step is to be able to say, okay, maybe I'm in a state of confusion. Let me step back, and give it a chance to settle down. That's basically what cultivation is about.
retreat and not let all the chaos confuse you further. Okay. And then give the dust or a chance to settle. Then you can see clear, bit by bit. Tại tôi nói dạng là nhiều khi thường tôi nghe nói là mình sống trong cái u mê thì nó khó chịu nhất người Tây phương khó chịu. Mình giảng nói người khác mà nói là người ta ngu mà, thấy không? Đâu ai thích nghe như vậy đâu. Người đâu giáo ngoài ta ngu, nói mình hơi u mê một tí, là mình thành ra khó mà tin được. Nếu không tin là không cách là mình thoát, mình cắt thoát là mình bắt đầu mình rút lui, mình ngừng, mình chậm để cho những cái không khí, những cái cám bụi nó động cứ từ từ thấy không khí nó sáng, thấy rõ đường động từ từ, tu hành đi từ từ. It's methodology behind it. Okay. It's a matter of whether you have enough blessings to be willing to give it a try or not. That's all. Vấn đề mình có đủ phước để mình nghe những lời đó, mình thử thời gian. No one's asking you to commit your lifetime. All I'm asking you is 5 minutes, right, girl? 5 minutes at a time. Okay. Any other questions? Yes. The pure birth heaven is for arhats to cultivate it. Yeah. And so why would it's actually intermixed. It's in the first stage arhats in the form realm, they have a particular area for themselves alone, and no one can come in unless you are a third stage arhat. Okay, exclusive membership. Not even the other gods cannot come in. They know about it, they can't see it, they can't come in. You know more about it later on. Okay, but the lower realm, they are amongst us, the other gods. Like right now, if you're an arhat in the assembly, you can't recognize it. Okay, so they can cultivate in peace. Okay, does it answer your question? Từ đó ai cũng hỏi là cái cõi giới mà tình sinh thiên thì là sao? Là có phải chỗ riêng của họ, nó tùy chỗ. Mấy người mà tam quả thì người ta sinh có cái năm cái trời. Họ sinh vào nó chỉ có tam quả an toàn thôi. Những cái trời khác biết về cái chỗ đó mà vào không được thấy được, chỉ biết thôi, chỉ nghe tiếng thôi, không thấy không vào được. Nó đặc biệt như vậy. Còn những cái nhị quả, sơ quả nào thì họ có thể sống sinh trong những cái cảnh trời khác mà họ sống chung người ta không nhận họ, không thấy họ. Thì họ yên thân, họ tu ngay có đề. Okay, so it depends on different conditions. Okay, does that answer your question? I guess my question is, they could just stay in heaven where conditions better rather than being born as a human in the Not necessarily. Không nói như vậy đâu, nói là như là tại sao mấy thánh sanh cõi trời tu tiện hơn là dưới này. Not necessarily because when you reach statehood, you don't really pay attention to many things. Mà khi mình thánh thì mình còn tham thiện ý hơn. See, you're still thinking like a mortal. Shame on you. When you become a saint, you stop thinking like that. Okay, right? See. Okay. First heaven. Cõi mà mình sẽ nghiên cứu đầu tiên là cái cõi của cái trời của dục giới. Remember the three cái cõi the first heavens will be in the desire realm. The three realms, right? Desire realm, form realm, and formless realm. In 3 layers, right?
Where we are right now, desire realm. In the desire realm, there are 6 heavens. Có 3 giới là cả dục giới, sắc giới, vô sắc giới. Trong cái dục giới mình có 6 cái tầng trời tất cả. Mình có thể sinh lên được. Thì mình mới bắt đầu mô tả những cái tầng trời này. So we're beginning to look into these 6 desire heavens. Okay? The very first one is the heaven of the four kings. Tứ thiên vương là cái tầng trời đầu tiên. It's halfway up Mount Sumeru. In the scheme of things, in our world, there's something called Mount Sumeru, a very tall mountain. Okay, and so it's connected to the earth, and therefore this particular heaven here is high up in the air, halfway of that mountain. Okay, Mount Sumeru is about 84,000 yojanas high. Jñāna is about, down here, is about 40 to 80 li. Li is about whatever it is in English. 13 miles, 16 miles, something like that. Okay? So it's pretty high up there. So this heaven here is up in the air about 42,000 yojanas high. Cái tứ thiên vương này là ngay ở giữa bán ngay cái lưng của cái núi Tu Di là 42 do tuần cao. Một do tuần là khoảng từ 40 tới 80 lý. So far so good. Physically it's up there. Okay. There are 4 heavenly kings. Có 4 ông vua, có ông thiên vương tất cả. In the east, there's 4 heavens here, one in the east, west, south, and north. Thì mỗi một cái phương đều có một ông vua hết. The Eastern King, phía đông có cái ông vua tên là Kỳ Quốc. There's the king there, the heavenly king there is called He Who Maintains Countries, and his land is made of gold. Okay, bên kia là ông phía đông là ông Kỳ Quốc và cái đất của ông là làm bằng vàng. In the southern area, okay, phía nam, the king there is called Increase and Growth, tăng trưởng. Thiên vương tên là tăng trưởng thiên vương. His land is made of lapis lazuli, đất lưu. Western phía tây, the king there is called White Eyes. Vua đó tên là Quảng Mục. And his land is made of silver. Đất làm bằng bạc, bằng ngân. Northern king phía bắc thì called much learning. The king is called much learning. Đa văn, vua đa văn. Why is it important? Why did I mention this 4 names? Tại sao tôi nói cái gì 4 tên này? Because these people are very powerful. These heavenly kings are very powerful in our realm. Cái 4 ông thiên vương này rất có ảnh hưởng lớn về như thế là khi quý vị biết những tên ông này thì những quỷ thần biết mình dùng cái tên ông này là có thể dọa những quỷ chạy. So if you know these their names, and let's say you get into trouble with the ghost and spirit, you mention the name. Hey, listen, I know like Obama, or I know like he who maintains countries. Okay, some ghosts who have connection with these, who are under their commands, will be fearful and will leave you alone. They are that powerful. We'll explain more about these functions as we progress deeper. Thì chẳng hạn như mấy ông vua này, khi biết tên mấy ngài này, như ông thiên vương này, thì quỷ thần biết mình nhắc tên ông này, những quỷ thần chạy, không làm tiền. Từ từ thì phía sau thì nói gì? We'll go into more details later on what kind of ghosts and spirits. Okay? How do you get born here? Làm sao sanh được cõi này? Sanh nhờ bố thí, giữ giới, nhất là cái giới mà không sát sanh và có hiếu. Okay? The causes of birth is that when you're human realm, you practice giving, you maintain the precept of not killing, and then you're filial to your parents. When you do those things as a human being,
you creating causes conditions for you to be born there as a heavenly king. Mình làm cái bố thí bậc sáng, cái hiếu với cha mẹ thì mình tạo những cái sanh làm một trong tứ thiên vương. So far so good. They're pretty tall. Mấy người cõi xứ này họ cao nửa do tuần. They are half Jñāna high, and the lifespan is 500 years. Each year in their world is about 50 human years. Họ cao nửa do tuần. Thằng cao dễ sợ. Sống 500 tuổi. Một năm của họ bằng 50 năm của cõi mình. So basically, these gods here, the lifespan is about 9 million human years. Thành những cái người này, những người sanh ở cõi thứ thiên vương này, thì họ sống khoảng 9 triệu năm. They're very influential in our area because they closely watch the human affairs. They come down here very often. Okay. Họ rất có liên hệ rất chặt chẽ với mình, thân mật với mình. Họ hay xuống đây lắm, xuống cái cõi trời này, cái cõi thế gian. These gods here, like the next heaven, they have family just like us. Cái cõi này với cái tầng thứ nhì, cái tầng lời thứ nhì nữa, này giống như mình đó, họ có gia đình. They have husbands and wives and children just like us. Họ có vợ chồng, có con cái như mình nữa. They reproduce by section. By sex. Họ giống như mình vậy. Okay. But the way they born there is by transformation. Okay. Here in our realm we born by birth, right? By womb. Cõi này mình sanh bằng thai, thì cõi kia là sanh bằng biến hóa. So when you born there, you born as a small child on top of an adult needs about the size of a 5-year-old human child. And then what happens is that sweet dew arrives magically, and the child drinks the sweet dew, and then he becomes an adult. That's so much for puberty. Okay? Think about it, the kind of hassle that you're saving in terms of having to rear your child, breastfeed him, and change the diapers. None of that. See, all of your parents have blessings. Nên là họ sanh với các nạn biến hóa là cái người lớn khi mà sanh ra họ biến thành một đứa trẻ khoảng 15 tuổi, xong rồi ăn nước cam đồ, ăn xong cái thì thành người lớn, là không cần nuôi dưỡng gì hết, không cần thay tả, không cần phải chết chúc người, tức khắc cũng thành người, thành ra cái của trời người ta sướng, không cần nuôi con, đẻ con ra không nuôi con. So they don't have to worry about the child rearing, worry about your child getting into trouble before they become juvenile delinquent and that kind of thing. No such worries. Isn't that cool? Okay. Và những cái tầng for the higher heavens in the desire realm, the remaining 5 heavens, you add one more year. For example, next heaven, then that you born as a 6-year-old child, okay, and up to the top level where you're born as a 10-year-old child. Thì cứ mỗi tầng lên đó, một tầng trời thêm nữa thì khi mình sanh ra là đứa trẻ tầng sau là 6 tuổi, rồi 7, rồi 8, 9 tới 10. Okay? Any questions? Very first heaven. Yes. No? Next heaven. Tầng trời thứ nhì. Tầng trời đạo lợi. This is where this sutra is spoken. This is where Shakyamuni Buddha flew up to the heaven to speak this sutra. Cái tầng đời là tầng mà ngài Thích Ca Mâu Ni hiện lên con bay lên đó để mà giảng cái kinh Địa Tạng này.
This is the heaven of the Christian God. Cái này là cái tầng trời của Thiên Chúa. He's right on top of Mount Sumeru. Remember the first prior heaven is at midway. Now this is at the very peak of Mount Sumeru. Cái này là ngay trên đỉnh của cái núi Tu Di. The God there is by the name of Chakra. Or his name here. His name is very important. Cái tên ông là Chakra, ông Nam Thiên Vương. Ông Chakra. Chakra cái gì là gì nữa? Okay, his name is Chakra. He's very, very influential in our world. Ông này, Chakra means capable heavenly king. He's very competent. Ông này giỏi. Okay, ông năng, có khả năng. The inhabitants there about one Jñāna, tall and lifespan of 1,000 years. Thì người đó, nhân chúng nó cao khoảng chừng 1 giao tuần và sống khoảng 1.000 năm. Thì đại khái là 36 triệu năm. So their lifespan in human years is 36 million years. That's how long their lifespan is. Okay, why is that? So that they can enjoy these heavenly blessings. Tại cần sống càng lâu thì mình càng hưởng thụ những cái phước lạc tiên giới nhiều hơn. Thật sướng như vậy. In the prior lifetime, Chakra was a destitute woman, and she and 32 friends helped prepare a temple. A month later they died, and all reborn as God kings. Lúc trước là một cái người đàn bà nghèo, cái ông vua này Chakra này thì gặp một cái đạo tràng mà bị dột nước, với là từ Phật nó lộ ra, bị mưa tuyết làm xấu, làm dơ. Thành cái bà này phát tâm, bà cái cùng 32 người bạn khuyên tiền sửa chữa lại cái chùa này. Rồi khi họ làm xong rồi, 1 tháng sau họ chết, họ sinh. So basically this heaven is heaven of 33, because at the very peak, in the center is where Chakra resides, and all 4 sides are 8 different heavens. That's why altogether 33 different heavens. Tại vì cái quả trời này có 33 tất cả ông thiên vương tất cả. Tại vì trung tâm là người Chakra, đế thích. And then 4 phương đó, mỗi phương có 8 cái quả trời khác nhau, mà có tất cả là 33 cái vua trời tất cả. 32 kia đều dưới sự lãnh đạo của đế thích. So the other 32 God kings are under the command of Chakra. Remember, they used to be 33 poor women. They're born now as God kings. Họ sinh một cái, trước là họ đàn bà 32 người đàn bà nghèo, giờ sinh ra thành 33 người đàn ông rất là giàu. What are the causes of a birth? Làm sao mà sinh vào cõi này? Muốn tu sinh vào cõi này làm cách nào? Practice practice giving, bố thí. Đừng ăn cắp. Not stealing precept. Make offerings to parents and venerated ones. Okay? Cúng dường cho cha mẹ, cúng dường cho những người có đạo đức. With heart set on attention, and they do wish to be born. Okay. So these gods here are born because they practice the 10 good deeds, but they did not practice samadhi. Does it ring a bell, RJ? Họ tu cái Phật Việt mà họ không tu thiền định, thành họ tạo cái phước. Họ mới đủ thiền định, họ tu ra cái cõi, ra thoát là cái dục giới. Any question? This is where you can help your Christian fellow beings. Đây là cái
Học cái này quý vị thấy quý vị có thể giúp được những người theo đạo Công giáo. Họ muốn tu để sinh cái cõi trên cõi trời của đế thích. So they want to be born into to be with the Christian God. That's their hope, right? This is how you can help. You can help them by showing them the causes for birth. So look at how their dharma. Mình giúp họ cái nào mình thấy cái pháp làm sao họ tu những pháp gì để họ sinh được nó. Thì mình thấy tại sao cái pháp bên công giáo người ta có cái sự thành công, tại có làm những cái phần này. You know why their success story is based on giving. That's the first thing they do. The first thing, Christian teaching is that you give to the poor. Isn't that beautiful? Nên là họ cái lời dạy đầu tiên với công giáo là bố thí cho người nghèo. So the very first thing you do is you practice giving, bố thí. Now, what they are not good at doing is not holding, not stealing precept. Cái mà người công giáo hơi yếu thì là họ không giữ cái bất đạo. Bởi vì họ phần lớn họ chưa chắc là sao. You see guys, if you're a Christian and you practice giving and you don't hold it, not stealing precept, it's not for sure. You need to be born. See, this is what the Christian teaching is not clear. Cái bên công giáo thì dạy cái pháp môn họ để tu vào cái giới đó. Bên Phật giáo mình rõ ràng dễ sợ. Muốn tu cái cảnh trời đó dễ lắm. Bố thí này, đừng bất đạo này. Rồi xong rồi mình bố thí, mình nhớ chú trọng bố thí cha này với những người mình tôn sùng này. Thì mình sẽ được sanh. It's that simple. The dharma for birth into the Christian heaven is that simple. Cái pháp môn để mà tu vào cõi trời này nó dễ như vậy. Mình chỉ cần bố thí và đừng bất đạo, nhớ bố thí những cho cha mẹ với cúng dường cha mẹ, cúng dường những người có nên được tôn sùng là được sanh cõi. You don't need to worry about all the messy stuff that the Christian teaching is, because it's not direct causes for birth. Tại vì bên công chúa cái công chúa bên Tây dạy cái pháp môn tu muốn sanh lên cõi đó nó phức tạp quá, tạp nhạp quá. Bên đại thừa rõ ràng muốn tu đó là muốn sanh cái đó, tu như vậy là sanh. See how precise Mahayana is. Any questions? Yes. What's the 10 good deeds in the superior grade? Basically 10 good deeds are you don't commit stealing, killing, 3 of the body, 4 of the mouth, and 3 of the mind. The mind is not greedy, the mind is not angry, the mind is not stupid. That's the mind, the 3 mind karmas. The body karma is you don't commit deviant sex, you don't do stealing, and you don't killing, stealing, and what else? Intoxicant. Thank you. And then the four mouth karma is you don't do double tongue, you don't use harsh words, you don't swear. In other words, I don't know who do that. And you don't lie. Okay, and you don't say stupid things. Sophisticated. Those are the 10 good deeds. And when you practice them, there's certain when you practice them, there's something called lower, middle, and superior grade. When you practice all those 10 good deeds at the superior grade level, then you'll be reborn there. Okay? And this is another path of getting born there. This is another way, another dharma to be born there. Okay, another explanation of being born there. But in terms of when we list the causes of birth, that's putting in the light of how you stack it compared to the Catholic dharma, how they've been preaching to their faithful. Okay, Buddhist dharma says all their teaching is
A lot of it is not necessary. All you have to do is 3 things. That's about it. Okay? Or you can do the 10 good deeds. Okay? Hỏi là cái thập thiện thường tu muốn có thể cách sanh quả đó là một cách quả trời, đó là tu cái thập thiện mà giữ theo cái kiểu mà thượng phẩm á, thì được sinh. Rồi cái khổ là khi mà tu cái thập thiện thượng phẩm thì họ tu phước chứ họ không tu được cái định, thành ra vô thiền định công thì họ vẫn không thoát được, không thoát được cái dục giới. They cannot escape the desire. They have a lot of blessings, they have no samadhi. Có phước nhiều nhưng đều không được thiền định thoát được cái dục giới. Question. Okay. No questions? Đây là cái quả trời cuối cùng. Cái quả trời, 4 quả trời sau này nó trên không trung. The remaining 4 heavens are suspended in the air. Okay? Now we're leaving the ground. Now we're up in the air now. It's floating. Okay? First heaven is Jñāna heaven. Tu Diệm Ma Thiền. Jñāna in Sanskrit, that means well-divided time. Cái tu Diệm Ma có nghĩa là thiền thời phần. It's high up in space where the light of moon and the sun cannot reach. Tại cao trên không trung, cao xa dễ sợ. Vì vậy cái mặt trời, ánh sáng mặt trăng không có soi, không tới được. Thành những cái thân thể, những cái người trời này sống ở đó, họ phát quang. Therefore, the bodies of these gods and goddesses up in this third heaven, desire realm heaven, they emit light. That's how they see. And time is measured by the opening or closing of a lotus flower. Thời gian một ngày thì cái hoa sen mở ra, một đêm hoa sen đóng lại. Okay? The causes for birth. Xin một cách nào? You practice giving, maintain the median sex precept, giữ cái giới không tà dâm, remain gentle, harmonious, cái tâm trí mình là mình nhu hòa. In human realm, you tend to be more animated, more still than animated, động tiểu. Thành ra là khi mình sống trong cái thế gian này, khỏi người này thì mình tình nhiều hơn là động. Okay? Question. Each heaven here, the lifespan doubles, and then the height also doubles as well. Yeah. The gods in this particular heaven here is very, very content, very, very happy, and have plenty of 5 desired things to enjoy. Vì cõi trời thứ họ hưởng phước báo nhiều. Questions? How much giving is giving? Huh? How much giving you have practiced? Câu hỏi là cần bố thí bao nhiêu? Is it good one? See how, what is the threshold? Huh? Just enough. Tell me, what is the very threshold? Can I write you a check? Biết cũng biết cái sách đó không? I don't know. That costs money, my friend. Because my question was that if you are poor, but you still give the amount that you give depend on what you have and really how much you really want to give. So good question. It's Theo hỏi là chứ lỡ người nghèo sao? Lỡ mà hồi nãy tôi dạy tôi nói gì đó bao nhiêu tiền vì cái số thì lỡ tôi nghèo sao tới được.
Bộ cái pháp, Phật pháp cũng có pháp nào giúp mình nghèo. You see, I almost fell for his trap. Tôi may tôi không bị vấp, chứ ông này không hỏi mà tôi đỡ dạy, tôi nói một cái số là bị vấp cái ổng rồi. Như vậy tại vì nếu mình vấp thì như vậy Phật pháp mình sò như những người nghèo không có phương pháp là giúp họ sinh cõi trời. You see, so that's why it's such a tricky question. I don't know what you learn is tricky. What's a terrible teacher? Thì hỏi những câu hỏi như vậy để mà người ta vấp. Thế là mình hỏi Phật pháp nên mà không có phương pháp mà giúp người nghèo, Phật pháp đâu mà gọi là đại pháp. The point here is that giving here is relative. Cái bố thí nó tùy cái hoàn cảnh của mình. Okay, it's relative. For example, if you have $10 in your pocket, your total worth is $10, and you give away all of it, $10, the merit and virtues from that is, I can't put a value on that, but the merit and virtue is comparable to a rich man giving all his fortune away. Tại vì mình có của cải tài sản ít có 10 đồng nữa, mình cho hết 10 đồng nữa, cái phước báo đó, cái công đức đó, nó tương tự như công đức người giàu cho hết cái cục của cải của họ. Okay, that's the wide range of giving. Cái đó bố thí nó rộng như vậy, tùy cái tâm, tùy cái hoàn cảnh. But the idea here is you have RJ, you have to create blessings. You have to do something to create blessings. You can't sit there and expect to reap and receive blessings. Cái quan trọng là mình phải tạo phước cách nào. In the Chinese, RJ Chinese have a very nice saying. The key word here is that you have to li cung, create merit and virtue. Mình phải lập công, mình mới tạo phước được. You can't talk about it, you can't describe it, you have to do something. Mình có hành động, mình phải làm cái gì, chứ không thể nào ngồi diễn tả nói không, phải làm. Okay, li cung, that's how the Chinese put it. Yes, lập công. So when we cross our legs and sit here, that's legal. Yeah, legal. Như vậy ông ngoại như vậy khi mà tôi ngồi nghe thầy giảng kinh kéo chừng đầu tiếng một, cái là có tính không? Yeah, that kind of. Why do you think RJ gets to progress? Once in a blue moon, he sits for 2 hours. See? There's a reason why all these things. See, you have to create conditions for all these things good things to happen. By doing something about it. Tại vì anh cứ đùa với cậu trẻ quá, tháng, 2 tháng, 10 tháng tới nghe kinh lập, nghe ngồi 2 tiếng ngồi yên đừng đùa quý nhiên. Như vậy cũng đâu công như thường. Nếu có tí công thì cũng được tiến bộ. You see? Mahayana is extremely egalitarian. Cái đại thừa nó bình đẳng dễ sợ. Người làm người đó hưởng. If you do it, you reap the benefits yourself. Everyone has a fair share. All right? Other questions? Yes. Thưa thầy, nãy thầy cũng nhìn thấy trong tứ thiên là bốn cái thực thiền, tức là 4 tầng trời thì có cái hành bố thí. Nhưng mà bố thí là nhất định phải sanh nhổ tầng trời đó, cũng như có những vị là bố thí mà không muốn đi sanh vào tầng trời để các hành nguyện bố thí để được giải thoát thì sao? Oh, good question. She said, so far she noticed that so far all the 3 heavens so far
the cause for birth is that you practice giving. Okay? So she's worried, if I practice giving, will I be born there too? Do I have any choice? No, the choice is you, up to you. Cái tùy mình muốn, mình không muốn. Mình có cái phước đó. Mình muốn hưởng như lên. What happens is you create these blessings, guys. And then the next thing is that you strike a false start. You say, I want to go up there and enjoy my blessings. See? That's how it happens. Tại vì cái mình tạo phước như đều mình tạo là phước là có sẵn đó rồi đó. It's just like money in the bank. You have to decide, say, I'm going to make a withdrawal today. Tại mình tạo phước mình để giống còn tiền trong ngân hàng nữa. Nó nằm đó hoài là khi nào mình quyết định mình rút tiền ra mình hưởng. Tại quan trọng đừng có đòi hưởng, thịt vẫn còn. So the key is as long as you do not strike a false start trying to or want to exalt to use your blessings, you will not be born. Okay? Good question. Any other questions? Yes. Well, I'm still also wondering about the levels of samadhi, whether you'd be able to give any descriptions of like how to differentiate the levels or the kinds of thoughts that are. It's coming. Họ đòi hỏi là cái bốn cái chiều nó khác nhau chỗ nào. Hôm nay từ từ I'm still desire realm, meaning is no samadhi yet. Once you get to samadhi, you might get desire. Nhưng mà đừng nói gì chưa cần gì. In the desire realm, you need no samadhi. You don't have to cultivate samadhi to be born. Not yet. Okay. Any other questions? So you mentioned that if you want to go to this heaven, then you are taking out your blessing. Then once you are in the heaven, then you have to rebuild your blessing to stay there, or more, and then you create more blessings, or you exhaust more blessings. It's all up to you. Tại vì mình sinh đó là mình hưởng cái phước thì sinh đó rồi để làm gì, sinh đó thì nếu lo thì tạo thêm phước, mà không lo thì hưởng tiếp thôi. Life's too short. Don't worry about it. Đừng có lo. That's all like that. Enjoy while you still can. Right? Okay. Any other questions? Third heaven. Fourth heaven. It gets better. It's much better. Tushita heaven, đầu xuất đà. Đầu xuất đà có nghĩa là tri túc. Tushita means contentment. These gods know contentment. The god king here is named Wonderful Contentment. This guy is so content. He says, "Oh, my life is so wonderful." Ông vua cũng sướng. Nó trời ơi, cuộc đời tôi nó sướng như vậy. Sao mà nhiều như vậy? Vì nhiều như vậy. The difference here is that as to the five desires, they know how to stop. Cái phước họ là, mặc dù họ hưởng thụ cái ngũ dục, nhưng đều họ biết ngừng lại. Gọi trời dưới. The lower desire elements, they cannot stop. They cannot. They don't know when to stop. For example, you remember, like when you see a gorgeous man, and you're so enthralled, and you're so in love, you cannot stop that attachment. You cannot resist those urges. Whereas in this heaven, they have more blessings. They know when to stop. You have more control. Cái cõi trời này có một tí tự chủ hơn, tại vì họ biết cấm túc, họ biết ngừng lại. Okay. This heaven is very interesting because it has two separate areas. Có hai cái phần thiên riêng biệt với nhau. The inner court and the outer court. Cái ngoại viện với nội viện. Cái ngoại viện á là cái chỗ mà thú lạc nó dễ sợ, nó sướng không thể tưởng được. Cứ mỗi tầng trời nó lên một tí, cứ lên quả tầng ngày nó thật sướng.
con trai đàn ông càng đẹp thêm, càng cao hơn, càng giàu hơn, càng hấp dẫn hơn. So each higher level of heaven is much more exquisite. Okay, manifold more exquisite. So the blessings are much more refined, much more exquisite. So in particular here in the outer court, the five desires are so plentiful, so wonderful, so much more than the lower heavens. Như ngoài biển thì những cái hưởng thụ, những khoái lạc nó sướng hơn những cõi trời dưới rất nhiều. And because of that, there's something called the inner court. Vì vậy nó có một cái nội viện ở chỗ ngài Di Lặc đang tu. This is where Maitreya Bodhisattva is cultivating and waiting to become a Buddha. That's where what inner court is for. Cái nội viện nó ở đó. So right now up there, ngay bây giờ trên quả trời đó, Maitreya is preaching Dharma. Ngài Di Lặc đang giảng pháp. And so what happened is a lot of these monks and nuns, they know about it, and they die, and they wish to be born there in the inner court to listen to Maitreya's sermons. Tại có những người tu hành ta biết như vậy, khi ta chết ta phát nguyện ta muốn sinh vào cõi đầu súc đà này để mà nghe ngài Di Lặc giảng pháp. Okay, that's one way of birth. Đó là một cách để mà sinh vào cõi này. The other more common way for birth, cách khác thông thường hơn, thì phải bố thí, and you practice giving, not violate the four evil vows, không phạm cái ác khẩu, tứ ác khẩu đó. Fun and erudition, discerning good and shame, thích học hỏi, biết phân biệt hào xú, tốt với xấu, right or wrong. You love nirvana and mind bent on merit and virtues. Nó khó hơn tí. So it's more involved here in this level. That's why they have more blessing. They enjoy more blessing. Tại vì cái sanh cõi này nó sướng nhiều hơn, nên phải khó hơn tí. Mình phải thích niết bàn, và cái tâm thì thích tạo công đức. So far so good. That's the normal way of practice. The normal way for birth. Questions? Next heaven, it gets even better than this. Okay, so far this is limited by, still limited. Hiện bây giờ nó vẫn còn hạn chế. The next heaven, transformation of bliss heaven. Cái hóa lạc thiên. Their pleasure is derives from transformation. Cái biến hóa những cái khoái lạc, chẳng hạn như những cái ngũ dục đó, họ biến hóa được cái ngũ dục đó. They can transform all the five desire states on their own. Okay. And the cause for birth, xin nhớ, the mind deeply set and giving, bố thí, rất là thích bố thí. Maintaining precepts, giữ giới, erudition, earning livelihood, thích học hỏi và tự túc, tự làm ra tiền. So for example, all the women who depend on their husbands for a livelihood is not considered earning their livelihood. And vice versa, all the men, all the Mr. Moms out there is not considered earning all livelihood. Okay. Any questions? But the best is for the last. Cái tầng trời cao nhất là tầng trời sướng. Why is that? It's called heaven of comfort gained through transformation of others' bliss.
how not to die. Thì cái cõi đời này là cấp một cõi đời khác thành một sướng như sợ. Thì cõi đời này cái cõi đời từ thiên ma. This is where the heavenly demons dwell. Whatever bliss you can have in the other heavens, these guys specialize in stealing them away from you. That's how they have fun. Not only they have fun, they can enjoy all your pleasures, but then on top of it, they have the fun of knowing they can steal it from you. They stole it from you. That's the best. So these people are a little bit sick. Không phải là cái này họ dùng biến, họ dùng thần tâm, họ cắt những khoái lạc ở những cõi trời khác. Thành là cái khoái lạc của họ không phải chỉ riêng những khoái lạc mà họ thấy cắt được không, họ còn sướng hơn nữa. Họ biết là họ có được cái khoái của là mình có thể cắt được người khác và phủ đầu người ta. Okay, so these people have this quirk. They love to pull away eyes, to take advantage of you. Thích phủ đầu mình. Cái thoái đó là cái loại chim mà nó phủ đầu mình. Những cái loại so you run into people who like to take advantage of others. And sometimes brag about it. Guess where they came from? Tạp ký đó. Yes. From the previous heaven goes up, seems like the higher it goes, the more virtues is. Perfect, yes. How come people still can be born at the higher? Because they are so blessed. Oh, okay. So when you steal, you lose. But they are so blessed on one end. So they steal so much, they lose so much, but they still have left for them to enjoy those blessings. Oh. Nói về sao mà càng ngày càng cao là phải càng đạo đức, càng tu càng rất cao mới tu được. Nhưng mà càng tu càng phước còn nhiều quá, càng còn nhiều họ cũng cấp đó. Thì họ tẩu phước chỉ sợ cái phước còn nhiều quá vẫn còn như nữa. See that? So that the heavenly demons are not your friends. Okay, they're not your friends. Okay? Cái thiên ma là nó phải chơi lên nè, tôi được sợ lắm. I tell you personally, I'm afraid they're not to be fooled around. God is the bird, xin nhờ, living and practicing purity, vừa bố thí rồi phải thanh tịnh nữa nha. That's how strict it is. We only hold precepts, found that erudition, regard itself as honorable and sentimental. Giữ giới là gắt gao hơn nhiều, rất thích học, từ coi mình là quý và là có cái tình, từ quý tình đa. Low suffering and still pleasure from others. In the human realm, cái trong cái cõi trời ấy, cõi người này họ ghét không thích khổ, mà thích ăn cắp khoái lạc từ người khác. Know anyone like that? Okay. Yes. Who is that guy that got home? He was the president of Iran. Hussein. Was it Hussein? Yeah. Master Srinivas said he came from that heaven, and his two sons came from that heaven. They're demons from the Really? I didn't know that. That's cool. Yeah, he said that him and Oh, his two good. sons I didn't know. from there. That's where they're from. That's what he said. Yeah, cool. Cái ông là ông Hussein đó, ông ở Iraq đó. And his sons, two sons. Bây giờ hai đứa con trai ở đó là từ cái cảnh giới cái trời tới đó. Hey, that's cool. So, do you know them personally? No. They like I think his two sons used to find women that were married and then steal them from the husbands. Yeah, it was kind of well known. See, all habits die hard. Ông kể nó là hai đứa con trai của ông Hussein ở Iraq là bị chết là đúng. That's right, I heard that on the news. That's right, thank you. Ông nói là hai đứa con trai là not both of them, just one specialized in doing that. One of them specialized in doing that. Takes immense pleasure from stealing, taking others' wives.
Ông nói là một người con trai lớn của ông đó. They did Tôi other quay ra tin tức là ông thích là lấy vợ người khác. Okay. Yes. So we have the diagram, and then we have the form, and then we have the formulas. Yes. You did say about those heaven where they are still in design. Yeah. What the top of the design? Yes. Very top. Cái này vẫn trong được giới cao nhất là vẫn là tới tụi thiên ma vẫn là cao nhất. But they have tremendous spiritual powers. They live, let me see. Mấy tụi thiên ma này không dễ sợ. You know why they have so many spiritual powers? They're so awesome. Look at this. According to my notes, they live. These heavenly demons, they live 9.2 billion years. Họ sống 9.2 tỷ năm. Họ tu 9.2 tỷ. Thần thông dễ sợ. Think about all the spiritual powers you can have. It takes work. Yeah, you can cultivate to be that long. But to be that long, you have tremendous spiritual powers too. Yeah. And then you mentioned that the fourth dhyana Is still in the form, right? And then when you go to the fifth, That you escape. You go to the formless. and so what is the relationship of that state versus the heaven? It's high up in space. Tứ thiền cao hơn. The six desires or heavens are up in the air right now, above us. And then the form realm are much higher. Each gets higher and higher. Okay? so the people who live in those heavens, their ascending power is less. Is about 4, less than 4. Yeah, depending on, the different higher level, depends on your samadhi level. You live there, for example, the third dhyana gods, they are constantly in third dhyanas. Down here we in and out. Up there they're always in third. Dạng như sanh cái gọi là tam thiền chẳng hạn, trời tam thiền. Lúc nào cũng tam thiền nữa. Còn dưới này mình tu mình lâu lâu mình nhập vô tam thiền xong mình rút mình mất mình xuất họ sẽ đều khi nào họ tam thiền. You see the difference? Human realm we in and out. Cái quả người mình cứ nhập xuất đều. Còn trên họ khi nào họ vào nhập cái thiền định để họ hưởng những cái lạc đó. Okay, that's why they can enjoy those blessings because they are in samadhi to enjoy those blessings up there. Always constantly. Always until they die. All right. Any other question? Now that Randy offered the Hussein anecdote. My late father, you know where he's at? Biết thầy ở biển ở đâu không? Sinh ở đâu không? Would you like to know? Yes. You mentioned 6. 6 times. 6, 7. Xin gọi thiên mà. He's now there or? Yeah, he's not there. That's how blessed he is. In terms of transcendental, in terms of this realm here, okay, the 5 desires is best up there. The wind are incredible. That's all I can say. Vì quả nó sướng, để nó khá đẹp lắm. And that's usually the reason why we want it. Vì vậy thường những người ta lên sanh phải kẹt, làm mê hồn. If you on the verge of death and you have these hopes in your mind that you
you are that form is that important to you, chances are that you'll be born up there in this desire heaven. Because even the bodhisattvas come say, "Hey boy, come to the Western blissful land. I know you've been reciting Buddha's name all your life, right? Come here, I'm ready for you." And then you say, "Hey, hold on, I have time." That's what happens. Tôi kể cho biết Phật giáo từ suốt đời mình tu mình niệm Phật gì để mình vãng sanh đi. Lúc mình tới vãng sanh rồi Phật Bồ Tát con đứng bên này con tới đây ta dắt đi. Đợi con để ngoan một chơi một tí. Vì vậy mình lo. That's what happens. Do not take it lightly. I'm telling you that so that you know. Okay, that's all it takes. You can be reciting the Buddha's name. Okay, all your life. And at the end of life, you're not careful. All these gorgeous women come. You forget everything. No Buddha, no Bodhisattva, no nothing. Let's go have fun. You've been working hard all your life. Mình tu mình cực khổ cả đời. Ví dụ bắt chân của họ đau cũng một. Cái lúc cuối cùng mình chết thì thay vì vợ sanh thì thôi thì mình đi chơi với cá hưởng thụ. That's all it takes. Any questions? Okay. Now. Oh, time is up. Okay, let me finish the slide here, and then we move on to the first dhyana. Okay, next week. Okay, and I probably, if I'm in a good mood, I might make an announcement. Finally, for today, heavenly notes. Okay. Tuần sau mình sẽ giảng về cái sơ thị. So I guess Thomas, you have to catch the next lecture because that's when we speak about the first dhyana. Say the first dhyana. If you pay for it, I have to deliver. If you don't pay, I deliver my best. Well, okay. Let's wrap it up because I need to move on. Tomorrow I have to go see places, you know. Chakra, very powerful, very influential God. Đế thích rất là có thể. He's the king of earth dwelling gods. Ông đó lãnh tụ của những cái người trời mà còn sống trên đất, dạng ở dưới thấp hơn ông. Okay. Below his realm, he's their leader. And the king of the six desire heaven is in charge of God to dwell in space. Và cao trên đó, trong cái cõi này có hai ông vua rất là quan trọng. Là ông đế thích với ông vua ma vương. So in our realm, desire realm, there are two very powerful God kings you should be aware of: the Christian God and the demon king. The demon kings. Very, very powerful. Okay? And the heavens and space are sustained by the wind wheel. Những cái ngoài trời mà trong không trung đó thì được phong lưu trì. Okay? And they actually are propped up by clouds. Được những mây nâng. And the fourth dhyana heavens have lighter and thinner clouds. Cái trước thì nữa thì giống như là tinh tán trụ trong nổi không trung giống như ngôi sao này. And the sexual desire lessons on the higher heavens. And what it means is that they do have more wisdom, the higher up there.
càng ngày càng cao lên thì càng cái tình dục càng thấp, trí huệ nó càng nhiều. Any final questions for today? Ai đáp gì không? Yeah. Cái bậc này, những cái tầng trời á, thì được sanh lên đó là sao? Có câu hỏi là cái công đức được tạo ra rồi cộng thêm cái sự huân tập của khi mình còn ở thế gian để mình sinh vào